Hôm trước mình mua được hai cái loa chép. Cái đôi này ở trên Shopee mình thấy nó bán 500.000. Mình mua ở quán phế liệu có 30.000 hai cái này thôi. Nó kêu vừa bé vừa rẻ. Cái này mình sửa rồi này. Cái này sửa rồi kêu to. Đấy, kêu to. Mở cái bài nhạc Tây nhé. Đấy, to lắm. Bây giờ mình sửa cái loa này nhá, sửa nốt cái này còn lại. Cái chép, cái côn của nó bên trong nó hỏng. Đây này. Đây là cái côn cũ. Các bạn nhìn thấy không? Cái đồng chỗ này nó bị cháy đen này. Cái cháy đen này là hoặc là người ta mở to quá nó chết, hoặc là nó dò điện áp DC ra loa. Thì mình mua hai cái côn như thế này nhé. Mình mua hai cái 80.000 hai cái. Bây giờ mình tháo cái hỏng này ra. Tháo cái này ra mình thay cái này vào là được. Loa chép thì dễ sửa. Nó không như loa bát. Loa bát nó còn phải dán keo rồi dán màng. Loa chép chỉ mua mỗi cái này về thay là xong. Cái này mua trên Shopee, gọi là cái côn loa. Ngày trước mình không biết cái loa chép to hỏng mình cũng vứt đi. Cứ nghĩ là không sửa được. Sửa thì nó cũng nhiều tiền. Thế là mình vứt đi, mình bán đồng nát. Cái loa chép đấy nó nặng hơn 1 cân. Cái này thì chỉ hai cái này mới được hơn 1 cân. Đây này. Tháo ốc ra rồi này, rút nó ra như này. Trong này nó có cái màng này rối lên là được. Đây, cái này cũng bị cháy đen rồi đây này. Bây giờ mình lắp cái mới này vào. Lắp cái mới này vào là cái vòng này này, cái vòng dây đồng này nó phải nằm ở giữa cái khe trong này. Nếu mà nó lệch sang một bên thì khi mở lên nó sẽ bị rè nhé. Đấy, mình lắp vào mình phải căn chuẩn là nhìn cái con ốc. Các cái con ốc này này, cái lỗ ốc nó phải chính ở giữa là được rồi. Đấy. Lắp thì dễ nhưng mà lệch một cái là nó rè nhé. Tháo ra khét mù. Toàn mùi đồng cháy này. Mình đang nghi là ở bên trong này nó có cái gì bẩn không?
nắp vào. Cân lại cho cái lỗ ốc nó chuẩn này. Đấy, thay đơn giản lắm. Cái này không cần phải mang ra thợ đâu. Nếu mà cái loa chép mà nó không có tên ý, thì phải bỏ ra để đo. Lấy thước kẹp đo cái đường kính của cái vòng đồng này này, xem nó là bao nhiêu. Thì mình mua côn bấy nhiêu. Ví dụ như là 26mm thì nó sẽ ghi là côn 26. Hoặc là nó sẽ ghi là côn 26mm. Cái này là 25 này. Cái này là côn 25. Xong rồi. Mình đấu quả tụ vào đó này. Cái này mà nếu mà không cho quả tụ vào là cháy loa nhé. Vì cái đường ở âm ly ra nó đánh tiếng to lắm. Tụ vào nó cản dòng điện đi. Nó chỉ cho cái âm thanh cao tần chạy qua tụ thôi. Âm thanh cao nó là tiếng chép mà. Rồi, xem nào, xem nó vào có kêu không nào. Chắc là được thôi. Được đấy. Mà to lên. Thế là mình mua hai cái này để thay, cả phí vận chuyển là 80.000 hai cái. 80 với cả 30.000 hai cái này là 101. Rẻ hơn mua mới được mấy trăm.